Hello, xin chào tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh ngành may mặc của mình nha. Mình chỉ là một thợ sửa máy may cùi bắp thôi mọi người. Video này mình sẽ tiếp tục hướng dẫn anh chị em khắc phục những cái lỗi cơ bản của máy vát sổ nha. Những cái lỗi như là may nó bị lùa vải nè. Bị lùa vải có nghĩa là khi mà mình may hai cái lớp vải nó bị so le với nhau, gọi là bị lùa vải nha. Và cái lỗi tiếp theo đó là cái lỗi bị cà vải. Cà vải có nghĩa là khi mình may xong á thì cái mặt dưới sản phẩm của mình á nó bị cái răng cưa của mình nó làm cho vải mình nó bị cà. Và cái lỗi thứ ba là anh chị em may thì nó sẽ không có lướt vải nha, vải nó mới không có bị lướt và nó cứ nhùn nhùn lại á, nó bị gọi là bị rị vải lại đó mọi người. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video để hướng dẫn cho tất cả anh chị em. Rồi cái bệnh tiếp theo là cái bệnh bị mình vắt sổ nó bị lùa vải ha mọi người, có nghĩa là nó bị so le. Khi mà ví dụ mình đặt hai cái lớp vải lên trùng với nhau ha, mình vắt thì nó sẽ bị lệch, lùa cái lớp vải trên hoặc là lớp vải dưới nó so le, nó không có trùng nhau. Thì để khắc phục được cái tình trạng mà anh chị em mà vắt sổ hai lớp nè, ví dụ vắt sổ hai lớp thì cái lớp trên và lớp dưới nó sẽ không trùng nhau, nó bị so le, gọi là bị lùa vải nha. Thì đối với những cái loại vải khó như là khi mà các bạn vắt sổ qua những cái chỗ mà in nè, in hoặc thêu, ví dụ như đây là cái áo của mình nè, thì anh chị em ví dụ như anh chị em vắt qua những cái đoạn này nè thì nó sẽ rất là khó đi. Khi mà chân vịt mình nó tiếp xúc vào những cái chỗ mà in hoặc là thêu hoặc là những cái mác, những cái tấm mạc như thế này, mạc, hoặc là đối với những cái loại vải vải ni lông nè, hay là vải rất là khó chịu thì nó sẽ rất là dễ bị lùa vải nha anh chị em ha. Thì cái tình trạng này anh chị em, thứ nhất anh chị em cần, một là anh chị em cần chạy chân vịt nhựa, hoặc là anh chị em có thể dán lại cái chân vịt của mình, dán nhựa lên cái chân vịt của mình để cho cái độ lướt, độ tiếp xúc vải giữa cái vải mình và cái chân của cái mặt bàn lừa, chân vịt mình nó tiếp xúc vào nó sẽ dễ lướt hơn, nó không có bị đẩy vải lại nha. Thì cái trường hợp này anh chị em cần kiểm tra, thứ nhất là kiểm tra cái độ nặng, xem anh chị em cần kiểm tra cái độ nặng của chân vịt mình đó. Đây nè, thì anh chị em cần kiểm tra cái độ nặng nhẹ của cái áp lực của chân vịt. Thì nếu mà cái chân vịt mình nó quá nặng, ví dụ như anh chị em mà cầm, anh chị em dỡ cái chân vịt mình lên như thế này nè, nó quá nặng, có nghĩa là nó sẽ rất là nặng, nó đè vải mình, nó sẽ làm cho vải mình nó dễ bị lùa, hai cái lớp vải mình nó so le ha. Ví dụ mình đặt vào như vậy thì mình may một hồi thì nó sẽ so le ra ha. Thì cái trường hợp đó cũng có thể là do cái chân vịt mình nó đè quá nặng, thì anh chị em cần xả cái áp lực, có nghĩa là độ nặng của chân vịt mình ra, xả thì mình siết vào thì chân vịt mình nó sẽ nặng, và mình xả ra thì nó sẽ nhẹ ha. Thì mình sẽ xả nhẹ đối với những cái loại hàng mà rất là khó, mình xả nhẹ vừa phải thôi. Mình nhấc chân vịt lên thì nó có cái độ nặng vừa phải, nó đừng có quá nặng thì nó làm cho cái bàn lừa mình và cái chân vịt mình nó sẽ đẩy vải, lùa hai cái lớp vải nó xéo nhau, thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng là vải nó bị lùa. Thì cái độ nặng của chân vịt này mình chỉnh nó vừa phải thôi, nó vừa nhẹ thôi, anh chị em có thể nhấc tay lên nhẹ, và nó cũng không quá nhẹ nha. Nếu mà quá nhẹ nó cũng sẽ dẫn tới cái hiện tượng là trì vải, làm cho vải mình nó không lướt đi được. Thì cái trường hợp này anh chị em cần, thứ nhất, nếu mà vải mình nó bị lùa quá thì mình cần thay cái chân vịt nhựa vào. Nếu anh chị em không có chân vịt nhựa, hoặc thì mình sẽ dán chân vịt. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em dán cái chân vịt này để nó trở thành một cái chân vịt nhựa. Thì mình sẽ tháo cái chân vịt ra. Rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em dán chân vịt nha, để cho cái chân vịt mình nó trở thành một cái chân vịt nhựa, để nó không có bị lùa vải nha. Thì mình cần một cây keo sắt nè, một cái con dao rọc giấy nè, và mình cần một cuộn nhựa như thế này. Cuộn nhựa này ở ngoài phụ tùng mà bán khoảng 30-40 ngàn gì đó mọi người, một cuộn. Thì mình sẽ cắt, bây giờ mình sẽ cắt cái cuộn nhựa này ra bằng một cái khúc nhựa bằng với cái chân vịt mình đo, thì mình sẽ cắt bằng với cái chân vịt nha. Thì bây giờ mình sẽ lấy dao giấy mình cắt nó ra, và mình sẽ đo ướm vào cái chân vịt và mình sẽ dán vào thôi. Thì bây giờ mình sẽ lấy keo 502 và mình
dán nhựa vào cái chân vịt này để cho nó trở thành ở cái lớp dưới của nó là nhựa ha. Thì nhựa bóng nó sẽ lướt vải rất là ok, nó làm cho vải mình nó lướt, nó không có bị trì vải lại, nó cũng không có làm cho vải mình nó bị lùa luôn. Nó may nó rất là cảm giác nó rất là lướt, rất là ok. Rồi thì bây giờ mình chỉ cần ướm lên và mình sẽ nhỏ keo dán sắt, keo 502 vào nữa là ok nha mọi người. Đấy, mình nhỏ vào ha. Mình dịnh cho nó dính chặt vào cái nhựa này, nó dính chặt vào cái mặt sau của mặt dưới của cái chân vịt. Thì khi mình dán chân vịt như vậy á, thì khi mà cái mặt chân vịt mình nó tiếp xúc với cái vải á, thì nó sẽ lướt, nó không có làm cho vải mình nó bị lùa, ít bị lùa hơn, và nó cũng làm cho máy mình nó lướt hơn ha. Và nó cảm giác may nó rất là lướt, rất là êm, rất là đầm. Thì còn những cái phần dư này á, anh chị em chỉ cần gọt đi thôi. Thứ nhất là mình lấy kéo mình bấm đi, kéo là mình gọt đi, hoặc là anh chị em có thể dùng dao. Bây giờ mình sẽ gọt đi cho nó nhanh. Mình gọt xung quanh. Thì cái chân vịt của mình như thế nào mình chỉ gọt xung quanh như vậy là xong. Đó, mình gọt xung quanh, chỗ nào thừa mình sẽ gọt. Đấy. Rồi tới cái phần ở trong đây, tới cái phần trong đây thì bắt buộc mình phải dùng dao mình gọt ha. Mình dùng dao mình gọt. Đấy. Gọt cái chỗ nào có lỗ mình gì là mình gọt. Cái chân vịt nó như thế nào thì mình gọt lại, nó dán, mình dán xong mình gọt lại y chang như vậy luôn đó mọi người. Chỗ nào có rãnh mình cũng gọt nè, cái chỗ này cái rãnh để hai cây kim nó đi xuống này mình cũng phải gọt. Đấy. Nói chung là cái chân vịt vị trí cũ cái chân vịt mình như thế nào mình chỉ cần gọt lại như vậy là được. Đó. Gọt sát vào. Đó. Mình chỉ cần gọt lại như vậy là được. Thì như vậy là coi như là mình đã có một cái chân vịt nhựa rồi đó mọi người. Đơn giản nhanh gọn lẹ. Đấy, thì khi mà mòn á thì mấy cái chân vịt nhựa này hoặc là cái chân vịt nhựa này cũng rất là dễ bị mòn. Khi mình mòn á, khi mà chân vịt mòn thì mình chỉ cần tháo nó ra và mình thay, mình dán cái mới vào nữa là ok. Thì như vậy là mình đã khắc phục được khi mà máy anh chị em bị lùa, khi mà gặp những cái loại vải khó nè, khó chịu nè ha. Đó. Và nó cũng làm cho máy mình nó lướt hơn, gặp những cái loại vải khó nó không có bị rỉ vải lại nha. Rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em khắc phục cái hiện tượng thứ ba, đó chính là khi mà anh chị em may hàng xong á, bắt sổ xong á, thì cái mặt ở phía dưới nè anh chị em lật lên thì nó sẽ có một cái đường lằn màu trắng, đó là chính là cái đường bị cái răng cưa của mình nó cà vào, nó làm cho cái mặt phía dưới hàng của mình nó bị cà vải, gọi là bị cà vải nha, nó có một cái lằn màu trắng. Thì cái hiện tượng này anh chị em cần chỉnh lại cho mình, có nghĩa là cái áp lực của cái chân vịt nè, cái độ nặng của chân vịt nè. Thì đây nó chỉ là một cái lò xo nha anh chị em ha. Thì mình chỉnh cho cái độ nặng chân vịt của mình nó đừng có nặng quá ha. Nếu mà nặng quá thì nó sẽ ép cái chân vịt mình nó xuống, đè xuống cái răng cưa. Và khi mình đặt vải vào á, thì nó sẽ đè vào, nó làm cho vải cái lớp dưới mình nó sẽ có một cái đường lằn, gọi là bị cà vải. Thì cái trường hợp này anh chị em cần chỉnh cái độ nặng chân vịt của mình nó vừa phải thôi. Có nghĩa là đừng có cho cái chân vịt mình nó ép nặng xuống quá nặng, nó làm cho bị cà vải. Và cái trường hợp thứ hai đó là cái răng cưa của mình, anh chị em cũng cần phải chỉnh cho nó đừng có cao quá. Nếu mà cái răng cưa của mình nè nó cao quá thì nó cũng dẫn tới cái hiện tượng là dễ bị cà vải nha. Rồi thì cái trường hợp này anh chị em phải cần chỉnh lại cho cái răng cưa. Vậy cái răng cưa mình cao như thế nào là vừa phải, là nó vừa chuẩn. Thì khi mà kim lên hết đó mọi người, có nghĩa là khi anh chị em quay kim lên hết tận cùng, quay lên hết tận cùng nè đó, thì khi này cái răng cưa của mình nó nhú lên trên khỏi cái mặt nguyệt ha. Đây mình sẽ zoom gần lại cho anh chị em dễ hiểu. Đó, có nghĩa là bây giờ là kim mình đã lên tận cùng, thì khi mà cái bàn lừa mình nó nhú lên thì nó nhú qua khỏi cái mặt nguyệt. Cái răng cưa mình sẽ nhú qua khỏi cái mặt nguyệt là khoảng 1 ly rưỡi ha. Đó, nhú đừng cho răng cưa mình nó nhú cao quá, nếu mà nó lên cao quá nó cũng dễ bị làm cà vải nha. Rồi thì mình chỉnh ở đâu, thì ở đây nè,
nó sẽ có một con ốc để mình chỉnh cái răng cưa cao thấp. Anh chị em cứ mở con ốc này ra và mình sẽ đẩy cái răng cưa mình lên cao xuống thấp được. Thì mình chỉnh cho khi kim mình lên hết tận cùng thì cái răng cưa này nó sẽ nhú qua khỏi cái mặt nguyệt mình là 1,5 ly, 1,5 ly á anh chị em ha. Thì ở đây là cái con ốc để chỉnh cái cầu răng cưa trước ha. Và ở bên trong đây để mình quay có một tài đó. Thì ở trong đây nó sẽ là cái cầu răng cưa ở phía sau có nghĩa là hai cầu trước và cầu sau. Thì ở đây nó sẽ chia làm hai cầu nè, thì mọi người chỉnh cho hai cái cầu này nó bằng nhau là được ha. Cầu trước nó đi như thế nào thì cầu sau nó cũng cao y như vậy. Thì anh chị em cũng có thể dán chân vịt để cho cái áp lực mình nó nhẹ và nó cũng dễ lướt, nó không có dễ bị cà vải lại rị vải lại, nó cũng dễ làm cho cái mặt vải của mình nó dễ bị cà vải và nó hằn một cái đường trắng ở phía sau lớp dưới của vải ha. Rồi còn cái bệnh cuối cùng đó là cái bệnh mà mình may hàng thì nó sẽ không có lướt và nó bị rị vải lại. Thì anh chị em áp dụng những cái cách như là gắn chân vịt nè, anh chị em kiểm tra lại mình gắn chân vịt đã phẳng chưa, gắn đúng chưa và nó có bị nghiêng hay không đó. Anh chị em chỉ cần kiểm tra lại. Còn nếu nữa anh chị em cũng có thể dán chân vịt để cho cái lớp vải của mình nó không có bị trì lại và nó lướt đi dễ dàng hơn ha. Còn và cái trường hợp cuối cùng đó là có thể là do cái răng cưa của anh chị em nó quá thấp. Khi mà răng cưa quá thấp thì nó sẽ không có bấu được cái vải của mình, nó không có bám được cái vải và nó sẽ không làm cho vải mình nó bước đi được. Thì cái cầu răng cưa này quá thấp, ví dụ như kim lên cao tận cùng mà cái cầu răng cưa này của mình nó không có lên qua khỏi tầm 1 ly, có nghĩa là khi mà kim lên tận cùng thì cái cầu răng cưa này nó sẽ cao hơn mặt nguyệt khoảng tầm 1,5 ly. Nếu mà nó thấp hơn thì nó rất là khó để cấu vào vải, cào vào vải để nó làm cho vải mình nó bước đi, nó làm cho vải mình lướt đi. Thì như vậy nó sẽ có cái hiện tượng là bị rị vải lại ha anh chị em ha. Rồi anh chị em chỉ cần kiểm tra cái chân vịt nè, coi mình đã gắn đúng chưa, có phẳng chưa, và kiểm tra coi cái chân vịt mình có bị rơ hay không, mình khắc phục lại. Và mình kiểm tra lại cái răng cưa coi thấp quá hay không, hay là nó có cao quá hay không, mình chỉnh lại cho nó về chuẩn là khoảng là tầm khi kim lên tận cùng thì là răng cưa của mình nó lên khoảng tầm 1,5 ly ha. Thì ở cái tầm 1,5 ly là như thế này đó, anh chị em cứ nhìn. Thì vừa rồi mình đã hướng dẫn cho anh chị em cách để mà mình dán chân vịt để cho máy mình nó không có bị lùa vải ha mọi người. Và mình cũng đã hướng dẫn anh chị em chỉnh cái áp lực chân vịt nè, cái độ nặng nhẹ của chân vịt để cho, và chỉnh cái răng cưa luôn để cho máy mình nó không có bị cà vải nè, hoặc là mai nó không có được lướt vải ha. Thì anh chị em có những câu hỏi hoặc thắc mắc nào thì hãy comment ở phía dưới video nha. Thì anh chị em thấy video hay hữu ích nhớ like video cho mình và đăng ký kênh nha. Thì bây giờ mình xin kết thúc ở video ở đây. Chúc tất cả anh chị em thành công. Bye bye, hẹn gặp lại mọi người.